Hôm ấy, anh Tuấn ngồi lặng lẽ bên cửa sổ, nhìn vợ mình, chị Lan, đang cặm cụi gọt rau trong bếp. Ánh đèn vàng ấm áp rơi xuống mái tóc đã điểm bạc của chị. 20 năm hôn nhân, anh chợt nhận ra tất cả những gì mình từng nghĩ là đơn giản, giờ đây lại sâu sắc đến nao lòng. Tuấn và Lan yêu nhau từ thuở sinh viên nghèo. Hôn nhân của họ chỉ là một tờ giấy chứng nhận, hai chữ ký run run dưới ánh đèn văn phòng hộ tịch. Pháp luật có thể bảo vệ cái giấy ấy, nhưng không ai trói buộc được trái tim. Những năm đầu, nhà trả tiền eo hẹp, cơm không đủ miếng, con cái chưa ra đời. Người bị thử thách chính là Lan. Chị thức khuya cùng anh sau những đêm anh thất vọng vì công việc. Chị tiết kiệm để dành tiền mua thuốc cho mẹ anh. Chị cười tươi dù mắt sưng vì khóc. Em là vợ anh ơi, chị nói. Khó khăn thì vợ chồng cùng nhau gồng gánh. Rồi cuộc sống dần khá lên. Anh mở được công ty nhỏ, nhà to hơn, xe xịn hơn. Lúc này người bị thử thách lại là Tuấn. Những buổi nhậu nhẹt với đối tác, những ánh mắt e ấp từ cô thư ký trẻ, những lời thì thầm anh xứng đáng được hạnh phúc hơn. Tiền làm con người ta dễ quên, nhưng mỗi lần lòng dao động, Tuấn lại nhớ ánh mắt Lan ngày xưa, ánh mắt tin tưởng tuyệt đối. Lương tâm anh mách bảo, hôn nhân không phải là giấy tờ mà là trách nhiệm anh đã hứa. Khi đam mê nồng nhiệt thuở ban đầu phai nhạt, Tuấn mới thực sự hiểu hai chữ hôn nhân. Bắt đầu từ đó, không còn những nụ hôn cuồng nhiệt ban đêm, thay vào đó là những buổi sáng chị Lan rót cho anh ly cà phê sữa đá, là cái cách chị im lặng ngồi bên khi anh stress vì dự án, là những đêm anh ôm chị ngủ mà không cần nói gì. Bản chất của hôn nhân là đồng hành và trách nhiệm, nhưng nhân tố quyết định chính là lương tâm, thứ khiến anh chọn ở lại dù có lúc muốn buông. Họ đã làm một việc dũng cảm, tách ra khỏi hai gia đình gốc để xây dựng gia đình mới. Không phải anh kéo chị ra khỏi nhà mẹ chị rồi bảo đây là nhà anh, là máu mủ anh, mà là hai người cùng nhau dựng nên một tổ ấm riêng, nơi không ai chen vào làm chủ. Mẹ anh có lần trách, sao con không về ở với mẹ? Tuấn nhẹ nhàng, mẹ ơi, con và Lan đã lập gia đình riêng. Và đúng là như vậy, khi vợ chồng hòa thuận, con cái mới hạnh phúc. Hai đứa con của họ, một trai một gái, lớn lên trong tiếng cười nhiều hơn tiếng cãi. Chúng thấy bố chiều mẹ đến mức nào. Anh nhớ mua quà sinh nhật vợ, dù bận trăm công nghìn việc, anh xách túi đồ nặng cho vợ. Chúng học được rằng tình yêu không phải lúc nào cũng êm đềm, vợ chồng không phải cả đời không cãi nhau. Có lần Tuấn giận đến mức muốn bỏ đi, Lan cũng từng khóc đến mức nói ly hôn đi, nhưng sáng hôm sau họ vẫn ngồi đối diện, nắm tay nhau xin lỗi, cãi nhau rồi vẫn sống bên nhau cả đời. Đó mới là hôn nhân. Hôm nay nhìn gia đình mình, Tuấn mỉm cười, công ty phát triển, con cái ngoan ngoãn, cha mẹ hai bên an lòng. Bí quyết chỉ có một, người chồng chiều chuộng vợ, yêu thương vợ và sống tử tế với vợ. Cái gốc tốt thì cành lá mới xanh. Lan không phải là phụ nữ của anh, mà là người đồng hành số 1 của anh suốt phần đời còn lại. Tuấn đứng dậy, bước vào bếp, ôm vợ từ phía sau. Lan quay lại, mắt long lanh, và trong khoảnh khắc ấy, Tuấn hiểu hết. Hôn nhân không phải cổ tích, nhưng nếu hai người cùng giữ lửa lương tâm, cùng đặt vợ chồng lên trên hết, thì nó sẽ là câu chuyện đẹp nhất đời mình. Bất kể là nam hay là nữ, một khi đã kết hôn rồi buộc phải nhớ, vợ chồng là số 1, con cái là số 2, bố mẹ là số 3. Ngàn vạn lần không được lộn xộn thứ tự, bởi chỉ khi quan hệ vợ chồng tốt, con cái mới hạnh phúc, gia đình mới hòa thuận, khi ấy cha mẹ mới được hưởng phúc và an lòng.